Có một sự thật thú vị là mỗi năm người Pháp tiêu thụ hàng chục nghìn tấn ốc sên và riêng trong mùa Giáng sinh, hàng chục triệu con ốc đã được phục vụ trên bàn ăn. Đối với người Việt Nam, điều này nghe cũng hơi xa lạ nhưng không đến mức quá đặc biệt bởi vì chúng ta vốn đã quen với các món ốc từ lâu. Nhưng với nhiều nơi trên thế giới, đặc biệt là ở Bắc Mỹ hay là Bắc Âu, hình ảnh người dân mặc vest lịch lãm ngồi trong nhà hàng sang trọng, lãng mạn như người Pháp rồi dùng chiếc kẹp bạc để gắp từng con ốc sên ra khỏi vỏ vẫn còn là một điều khá kỳ lạ. Thực tế khi nhắc tới ẩm thực Pháp, người ta thường nghĩ đến rượu vang, phô mai hay bánh mì. Thế nhưng bên cạnh những biểu tượng đó còn có một món ăn nổi tiếng không kém, đó là escargot, tức là ốc sên kiểu Pháp. Vậy điều gì đã khiến một loài động vật từng bị xem là sinh vật phá hoại mùa màng trở thành món ăn xuất hiện trong những nhà hàng sang trọng nhất tại châu Âu? Và họ chế biến món này như thế nào? Trước tiên thì cần phải biết rằng khu vực ở nước Pháp và Tây Âu là một khu vực rất lý tưởng cho ốc sên. Nơi này nằm trong vùng khí hậu ôn đới Hải Dương. Đây là kiểu khí hậu có nhiệt độ dễ chịu, mưa đều quanh năm và độ ẩm tương đối cao. Đối với con người, môi trường này sống rất thoải mái và với ốc sên thì môi trường này là thiên đường. Sau mỗi trận mưa ở Pháp, ở Tây Ban Nha hay là ở Ý, hàng loạt những con ốc xuất hiện trên các bãi cỏ, cánh đồng và vườn cây. Chúng sinh sôi rất là nhanh, ăn thực vật, cây cỏ hoa lá, thích nghi cực tốt với môi trường ẩm ướt. Trước khi con người phát triển các loại thuốc trừ sâu hiện đại, ốc sên từng là nỗi đau đầu với nhiều người nông dân châu Âu vì chúng có thể phá hoại rau màu với tốc độ đáng kể. Và bạn biết đấy, người xưa thì rất thực tế. Khi nhìn thấy những cái con bò lổm ngổm giàu protein xuất hiện khắp nơi và gần như là miễn phí, họ bắt đầu nghĩ đến việc tận dụng chúng, làm thế nào để chén chúng. Trong một thời đại mà săn bắn không phải lúc nào cũng thành công và chăn nuôi còn hạn chế, những con ốc bò đầy ngoài đồng rõ ràng là một nguồn thức ăn hấp dẫn. Thế là từ nhu cầu sinh tồn đơn giản, câu chuyện người châu Âu ăn ốc sên đã bắt đầu hình thành. Nhiều người thì cho rằng món ốc sên là phát minh của người Pháp, nhưng mà thực tế lịch sử của nó tồn tại lâu hơn rất nhiều. Ngay từ thời cổ đại, người La Mã đã biết ăn và nuôi ốc sên. Các ghi chép lịch sử cho thấy cách đây hơn 2.000 năm, một số địa chủ La Mã giàu có đã xây dựng hẳn những khu vực chuyên nuôi ốc với quy mô khá lớn. Điều thú vị đó là họ không chỉ nuôi để lấy thịt, người La Mã còn nghiên cứu cách làm cho ốc ngon hơn. Một số tài liệu cổ cho biết họ cho ốc ăn thảo mộc thơm, bột ngũ cốc và đôi khi thậm chí còn sử dụng cả rượu vang trong quá trình nuôi dưỡng. Đúng là rất kỳ công. Nói cách khác là từ hơn 2 thiên niên kỷ trước, người La Mã đã hiểu rằng chế độ ăn uống có thể ảnh hưởng đến hương vị của ốc sên. Khi đế chế của người La Mã mở rộng khắp châu Âu, tập quán ăn ốc cũng lan theo những tuyến đường thương mại và quân sự. Từ bán đảo Ý, thói quen này dần xuất hiện ở miền Nam nước Pháp, bán đảo Iberia, tức khu vực Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha, cũng như nhiều khu vực khác. Sau khi đế chế La Mã sụp đổ, việc ăn ốc không biến mất mà tiếp tục tồn tại trong đời sống thường ngày của người dân. Họ vẫn tiếp tục ăn ốc. Qua nhiều thế kỷ, món ăn dân dã ấy đã âm thầm tồn tại và chờ đợi cơ hội để bước lên một vị thế hoàn toàn khác. Nếu nguồn thực phẩm dễ kiếm là ưu thế duy nhất, thì có lẽ ốc sên vẫn chỉ là món ăn của những người nông dân mà thôi. Nhưng lịch sử đã xuất hiện một yếu tố đặc biệt, đó là tôn giáo, cụ thể là Kitô giáo. Trong suốt thời Trung Cổ, người Công giáo phải tuân thủ rất nhiều ngày ăn chay ở trong năm, đặc biệt mùa chay trước lễ Phục sinh, việc tiêu thụ thịt bị hạn chế nghiêm ngặt. Lúc đó người ta phải tìm kiếm những nguồn thực phẩm thay thế. Cá là lựa chọn phổ biến nhất, nhưng không phải vùng nào cũng gần biển hay là gần sông lớn. Và rồi lại có một câu hỏi thú vị được đặt ra: ốc sên có được xem là thịt hay không? Thì ở nhiều nơi tại châu Âu, các giáo sĩ địa phương chấp nhận việc sử dụng ốc sên trong những ngày ăn chay. Quyết định này vô tình tạo ra một cú hích lớn cho món ăn. Nhu cầu đối với ốc tăng đáng kể. Từ một món ăn chỉ xuất hiện ở nông thôn, ốc sên bắt đầu xuất hiện trong các tu viện, thị trấn và cả những gia đình khá giả hơn. Đúng là lịch sử ẩm thực thế giới từng nhiều lần bị ảnh hưởng bởi tôn giáo, và trường hợp của ốc sên là một ví dụ rất điển hình. Có thể nói, nếu không có những quy định ăn chay của Kitô giáo, hành trình của những con ốc sên có lẽ đã khác rất nhiều. Nó không có thể bò một cách trực tiếp lên bàn ăn của giới quý tộc. Giờ hãy đi vào phần ăn ốc. Điểm khác biệt lớn nhất giữa người Pháp và nhiều dân tộc khác không nằm ở việc họ ăn ốc, mà ở cách họ biến món ăn ấy thành nghệ thuật. Trong khi nhiều nơi chỉ đơn giản là luộc hoặc là hầm con ốc, các đầu bếp Pháp bắt đầu tạo ra những phương pháp chế biến cầu kỳ hơn. Đúng là người Pháp họ cũng rất nổi tiếng về việc chế biến món ăn. Từ thế kỷ 18 và đặc biệt là thế kỷ 19, cái món ốc sên kiểu Pháp dần trở thành món ăn được ưa chuộng trong giới quý tộc Pháp. Một phiên bản nổi tiếng nhất đó là phiên bản có nguồn gốc từ vùng Burgundy. Món này thì sử dụng thịt ốc kết hợp với bơ, tỏi và mùi tây. Con ốc ban đầu được lôi ra, sau đó mới được nhồi trở lại vào vỏ rồi đem nướng. Khi được đưa ra bàn, bơ tan chảy bên trong lớp vỏ tạo nên mùi thơm vô cùng hấp dẫn và người ta thường chấm bánh mì với bơ.
Chính sự kết hợp giữa vị béo của bơ, hương thơm của tỏi và kết cấu dai nhẹ của thịt ốc đã tạo ra sức hút đặc biệt của món ăn này. Điều thú vị là rất nhiều du khách quốc tế sau khi thử món này đều có chung một nhận xét. Thứ khiến họ nhớ nhất không hẳn là thịt ốc sên mà là phần nước sốt bơ tỏi. Có người còn nói rằng người Pháp đã tìm cách khiến cả thế giới yêu thích một con ốc bằng cách tắm nó ở trong bơ. Nhưng mà trước khi lên đến bàn ăn thì quy trình chế biến thực tế còn phức tạp hơn nhiều người tưởng tượng. Những con ốc sau khi thu hoạch sẽ không được nấu ngay. Chúng phải trải qua quá trình làm sạch kéo dài nhiều ngày để loại bỏ các chất còn tồn tại trong hệ tiêu hóa. Sau đó ốc được luộc sơ rồi lấy phần thịt ra khỏi vỏ. Các bộ phận không được sử dụng sẽ bị loại bỏ. Phần thịt được làm sạch thêm một lần nữa trước khi mang đi chế biến. Tiếp theo đầu bếp sẽ đặt thịt ốc trở lại bên trong chiếc vỏ ban đầu, thêm hỗn hợp bơ tỏi đặc biệt rồi mới đưa vào lò nướng. Khi phục vụ thì người ăn sử dụng một chiếc kẹp nhỏ để giữ vỏ ốc và một loại nĩa chuyên dụng để kéo thịt ra. Nó cũng phức tạp hơn chúng ta ăn ốc bình thường. Và trong toàn bộ quá trình này thì nó trông rất là cầu kỳ. Nhưng cũng chính điều đó tạo nên cảm giác sang trọng cho món ăn. Ở nhiều nhà hàng Pháp, món ốc sên thường được dùng như món khai vị. Người ta ăn chậm rãi, thưởng thức cùng bánh mì và đôi khi đi kèm với một chút rượu vang trắng. Đó không chỉ là việc ăn uống mà còn là một trải nghiệm văn hóa rất Pháp và rất quý tộc với một món ăn thực ra thì cũng khá là bình dân. Vậy thì vị của nó như thế nào? Thú thật là mình chưa từng ăn và phải tìm hiểu xem người ta ăn rồi người ta tả lại như thế nào. Thì bản thân thịt ốc không có hương vị quá mạnh, nó không giống hải sản đắt tiền hay tôm hùm cua hoàng đế kiểu như vậy. Nhiều người mô tả thịt ốc có độ dai nhẹ tương tự như bào ngư non hoặc một số loại nấm có kết cấu đặc biệt. Hương vị khá trung tính và dễ hấp thụ gia vị. Chính vì thế vai trò của nước sốt trong món này cực kỳ quan trọng. Có thể nói khoảng một nửa sức hấp dẫn của món ăn đến từ kết cấu của thịt ốc, còn một nửa còn lại đến từ bơ, tỏi và các loại thảo mộc. Cũng giống như tại ăn ốc, nước chấm cực kỳ quan trọng. Đây cũng là lý do mỗi nhà hàng lại có một bí quyết riêng nhằm tạo nên dấu ấn đặc biệt của món ốc sên. Tổng kết lại thì có lẽ cái điều thú vị nhất trong hành trình của ốc sên, của cái món này, đó là quá trình thay đổi địa vị của nó. Ban đầu đây đơn thuần chỉ là thức ăn của những người nông dân bình thường. Họ ăn ốc bởi vì nó dễ tìm, rẻ và giúp chống đói trong những giai đoạn khó khăn. Nhưng qua thời gian, nhờ văn hóa, lịch sử, nghệ thuật và cả tôn giáo nữa, món ăn ấy đã dần được nâng lên một vị thế hoàn toàn mới. Điều tương tự cũng từng xảy ra với nhiều món ăn nổi tiếng khác trên thế giới. Tôm hùm từng là thức ăn của tù nhân tại Bắc Mỹ. Sushi từng là món ăn bình dân của ngư dân Nhật Bản. Nhiều loại phô mai cao cấp ngày nay ban đầu cũng chỉ là cách bảo quản sữa của những người nông dân và có những loại thậm chí còn bị hỏng. Ốc sên thì cũng nằm trong một cái mô típ như vậy. Từ một sinh vật bò trong vườn sau cơn mưa, nó trở thành một phần của bản sắc văn hóa Pháp và một số nước châu Âu. Ngày nay khi nhắc đến ốc sên, người ta không chỉ nghĩ tới món ăn mà còn nghĩ đến cả lịch sử, nghệ thuật ẩm thực và phong cách sống của một bộ phận châu Âu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.